Đọc xương ký ức của nhà văn Đặng Mai Lan. Thứ Tư tuần trước, tôi có dịp ghé thăm nhà văn Đặng Mai Lan tại tư gia ở thành phố Sceaux, một góc nhỏ yên bình nơi ngoại ô Paris, nước Pháp. Chị nâng niu cuốn xương ký ức trên tay, trìu mến ký tặng. Bản của Mi Vân, đọc ai cũng vậy, đọc chị cảm ơn. Một câu nói hóm hỉnh nhưng cũng đầy ân tình như chính con người và văn chương của chị. Xương ký ức xuất bản năm 2020 là tiểu thuyết đầu tay của chị sau 3 tập truyện ngắn. Phòng 111 2000, tập sống 2009 và Người lạ người quen 2018. Từ đó đến nay, chị tiếp tục viết và ra mắt thêm 3 tác phẩm nữa. Đi tìm quá khứ 2021, Văn tuyển 2022 và Một tuần một đời 2023. Lu bu cả tuần, mãi đến hôm nay tôi mới lật mở trang đầu của cuốn sách. Tôi nhớ có lần chị bảo, Đọc sách phải từ từ, viết là nhu cầu của tâm hồn, nhưng chị biết thời này ít ai còn đủ kiên nhẫn đọc. Ngay chính chị, nếu không cần thiết, cũng đọc rất chậm. thế mà tôi đã đọc một mạch xương ký ức 152 trang trong một đêm. Vì nếu văn là người, thì văn của Đặng Mai Lan cũng nhẹ nhàng, kín đáo, sâu sắc như chính chị. Một sức cuốn hút lặng lẽ, lôi người đọc đi suốt 16 chương bằng những dòng chữ thấm đẫm kỷ niệm, ký ức và những điều không thể gọi tên. Ký ức là một khái niệm mơ hồ, mong manh hơn cả sương khói. Nó mãnh liệt hơn trí nhớ vì vẫn hiện diện ngay cả khi người ta không còn nhớ gì nữa. Nó là những thước phim quá khứ âm thầm in đậm trong tiềm thức, có thể từ khi ta chưa chào đời, khi còn bé hay đã trưởng thành. Dù xuất hiện ở thời điểm nào, ký ức luôn có ảnh hưởng sâu xa tới tương lai. Vì tương lai được xây dựng trên nền tảng quá khứ. Có những ký ức đau thương, có những kỷ niệm dịu ngọt, có những ký ức bất chợt ùa về, kéo ta ngược về những năm tháng ngày cũ. Có những ký ức ẩn tàng sâu hóm trong tim óc, bị đè nén dưới lớp sương bụi thời gian phủ mờ. Sương trong ký ức khi thì mong manh thoảng qua, khi thì dày đặc bủa vây, như ở thành phố ngàn thông Đà Lạt mờ sương phố núi, nơi nhà văn lớn lên và cũng là bối cảnh của cuốn tiểu thuyết. Tại đây, một cuộc hội ngộ đặc biệt diễn ra giữa hai người bạn gái, quen nhau từ thuở 15-16 tuổi, gặp lại sau gần nửa thế kỷ chia ly vì thời cuộc. Mỹ Linh người ra đi, sống xa tận cùng bên kia nửa vòng trái đất, mang theo nỗi buồn tha hương không bao giờ chịu cũ. Ly người ở lại, gặm nhấm những vết thương không lành, sống với hiện tại cơ cực và chai lì cảm xúc vì không còn gì để ước vọng về vũng tối tương lai. Có thể vì Ký ức như cơn gió lốc, thổi bay hết những lớp bụi năm tháng chất chồng, nơi một cánh cửa từ lâu đóng kín. Có thể vì Tương lai chẳng còn một niềm háo hức nào chờ đón, đời bây giờ chỉ có duy nhất một con đường ngược lại phía sau. Và vì muốn Tìm về một quá khứ từng mảnh đứt rời, quay lại được thời gian, sống lại một lần xưa, một lần thôi, dù chỉ trong một khoảnh khắc. nên Mỹ Linh đã Quay về như bao người đã đi, đã về lại Đà Lạt rừng thông xanh, vàng hoa dã quỳ, dốc rách thác nguồn sông suối. giữa cái không khí se se lạnh đầu đông của một chiều cuối năm, về để Thấy lại chính mình ngày cũ. Về những nơi chốn cũ, tìm về tuổi trẻ một thời, tìm những thứ không hình tượng rõ nét, trong một ký ức bùi ngùi tiếc nhớ, tìm những mảnh trời thất lạc. để rồi, Chỉ thấy mình lạc vào một vùng đất xa lạ, sự hiện hữu nơi này không phải của mình. bởi Những nơi đã có chủ mới, làm sao còn một sự trở về. Về lại Sài Gòn xưa. Nghe êm đềm nhưng là một nỗi buồn trong tâm thức của những người Việt lưu vong, cả những người ở lại, đã sống vào thời chưa có chữ xưa đó. Chữ xưa, tự nó đã là một tiếc nuối không cùng. về lại Sài Gòn xưa không chỉ là một địa danh, mà là vết thương âm ỉ trong tâm thức những người Việt tha hương lẫn người ở lại. Một Sài Gòn bị banh ra xẻ thịt. Một Sài Gòn oằn oại thương tích với những vết chém dọc ngang. Một quá khứ không thể chạm, chỉ có thể tiếc nuối. Lịch sử oan khiên sai lạc, dẫu tiếng súng đã ngưng nhưng đất nước đã tan hoang sau cơn cuồng phong, bão táp, lòng dân tộc lại bị rách bươm từng mảnh, không cách nào vá víu. Đêm qua trời mưa, một đêm dịu dàng và dễ chạm vào nỗi nhớ. Tôi đọc xương ký ức như ngồi lại trên chiếc ghế quê hương để hoài niệm, yêu thương.
và tiếc nuối. Từng dòng chữ là từng mảng xương ký ức, từng vạt mỏng nhẹ, đang kẻ giọt mưa, khơi dậy những điều tưởng đã chìm sâu. Có những điều tưởng chừng đã vĩnh viễn thuộc về quá khứ, nhưng vẫn âm ỉ còn đó, chỉ chờ cơ hội để lội ngược dòng về với hiện tại. Ký ức không thể sờ, không thể ôm, nhưng lại ôm chặt lấy lòng ta để tiếc, để nhớ. Và đôi khi, để tìm lại phương hướng, khi chẳng biết mình đang đi đâu, thì hãy nhớ ta từ đâu mà tới. Đọc xương ký ức của nhà văn Đặng Mai Lan để đồng cảm rằng Quê hương khi xa rồi thì có biết bao nơi trốn để nhớ khi hồi tưởng. nhớ là một động từ buồn. Buồn khi nhớ về những gương mặt đã từng thân quen nhưng đã lưu lạc. Buồn khi nhớ về những thứ đã thuộc về dĩ vãng, đã mất. Ký ức buồn đấy, nhưng chúng ta cứ mãi mang theo, giữ gìn. Ký ức là thứ hành trang không thể bỏ lại. Mỗi người có một nỗi nhớ riêng, một quê hương để trở về trong tâm tưởng. Trong mỗi con người, việc xa xứ là một quê hương Việt Nam. Đường đời còn dài, cứ tiếp tục cất bước thật chậm. Thỉnh thoảng quay đầu ngoảnh lại phía sau để biết rằng mình đã đi quá xa, không còn sức để đi ngược về đường cũ. Yêu để nhớ để quên, quên để giấu vào sâu thẳm ký ức. Để biết rằng mình còn sống, còn yêu, còn nhớ. Yêu và nhớ là những thứ vô lý của tình cảm mà lý trí không bao giờ giải mã được. Đà Lạt không phải vẫn luôn được mệnh danh là thành phố của tình yêu, dẫu rằng mang tên những địa danh được gắn liền với những chuyện tình buồn đó sao? Ngọn núi Lăng Bi Ang là biểu tượng của mối tình son sắt, nhưng không thành của chàng ca lang của tộc Lát và nàng hát Bi Ang của bộ tộc Sore. Hồ Than Thở vẫn còn trăn trở về mối tình dang dở của Hoàng Tùng và Mai Nương đến tận bây giờ. Tình yêu là thế, như ký ức. Dẫu đau nhưng cứ mãi tìm về. Vì đằng sau tận cùng của bi thương là hy vọng và yêu thương. Đời vui vì có hy vọng và chờ đợi. Lời kết trong truyện cũng là thông điệp tha thiết của tác giả. Xin mời các bạn đón đọc Xương ký ức của nhà văn Đặng Mai Lan. Một cuốn sách nhẹ như sương mà thấm rất sâu.